Chào các bạn. Có nhiều bạn thắc mắc là tại sao mà ném máy bay lúc về lúc không. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ là lý do tại sao ha. Thì như các bạn biết là cái máy bay này nó rất là nhẹ và cái cánh của nó rất là nhạy cảm khi mà nó thay đổi một chút xíu thôi hoặc là không cân đối thôi là cái hiệu quả bay của nó sẽ không có tốt. Thành ra là để cho các bạn bay nó ổn định á, thì các bạn phải giữ cho cái cánh nó thật sự là cân đối và ít thay đổi khi mà mình ném. Để mà làm được đó thì cái việc mà chụp máy bay hoặc là cầm máy bay thì các bạn phải để ý rất là kỹ sao cho cái máy bay nó không bị biến dạng cái cánh. Có nghĩa là các bạn tránh cầm vào cánh này, đó, tránh cầm vào cánh, mình cầm là cầm ở vị trí cuối là thôi, hoặc là vị trí mà nó khó có thể biến dạng. Và khi chụp á, thì các bạn lưu ý là chụp làm sao đó đừng ảnh hưởng đến cái cánh. Thì thường thì lúc đầu mà mình mới chơi thì mình chụp như thế này, có nghĩa là một tay mình sẽ chặn đầu và một tay mình hứng phía dưới, mình chỉ có hứng thôi chứ hầu như không chụp. Và sau này mình chơi tốt rồi á, mình cảm giác được cái đường bay của máy bay rồi á, thì mình sẽ chụp bằng ở phía đầu như thế này, cái máy bay nó xuống đây thì mình sẽ chụp như này. Thì các bạn sẽ thấy rằng là gần như là cái tư thế chụp như vậy thì mình sẽ không làm ảnh hưởng đến cái máy bay, cái cánh của nó vẫn giữ nguyên như hình dạng ban đầu. Đó là cách chụp thứ nhất. Cái thứ nhất là một tay là chặn ở đầu để cho máy bay nó dừng lại, và một tay là đỡ phía dưới và mình không có bóp máy bay vào nhé các bạn. Cách thứ hai là mình sẽ chụp một tay bằng cách là đỡ phía dưới cho tay nó máy bay nó tự chui vào cái tay của mình. Và còn một cách nữa các bạn sẽ thấy là tay mình sẽ đưa như thế này, vừa là chặn máy bay dừng lại và vừa là đỡ máy bay luôn. Thì nó chặn, mình chặn nó đứng lại và nó tự rớt xuống tay mình như thế này ha. Vậy là các bạn đã hiểu ra nguyên lý chưa? Tức là làm sao để cho mình chụp máy bay mà máy bay nó không bị biến dạng. Thì khi đó mình sẽ ném máy bay nó sẽ bay rất là ổn định, hầu như là 100% mình ném nó sẽ bay về. Rồi, chào tạm các bạn ha. Video clip hôm nay là hết rồi.